Tiếng thơ nhạc người xứ Quảng. Cuộc thi thơ nhạc chào mừng ngày nhà giáo Việt Nam. Tác giả Nguyễn Hùng, mã số 05. Tri âm 20-11 thiên chương. Tri ân nhà giàu ngàn thương trao lời. Công ơn trời biển cao người, thầy cô dạy dỗ ngàn đời không phai. Công cha nghĩa mẹ chữ thầy, đáp sao cho hết ơn này thâm sâu. Sống thời chữ hiểu làm đầu, tôn sư trọng đạo trước sau vẹn toàn. Đường đời rộng lớn thiên thang, thị phi ganh ghét dối gian khôn lường. Trải bao sóng gió đoạn trường, càng đau càng thầm càng thương cô thầy. Bao nhiêu ý đẹp lời hay, từng câu từng chữ cô thầy dạy công, con luôn ghi khắc trong lòng. Không gì có thể đem đong hết lời. Cảm ơn cuộc đời, cảm ơn tâm huyết trong người trăm năm. Cảm ơn cuộc đời, cảm ơn tâm huyết trong người trăm năm.